Đau bụng. Chào bạn. Cho dù bạn bị căng thẳng trong dạ dày hoặc gặp các vấn đề về tiêu hóa hay bất cứ vấn đề gì khác gây nên các cơn đau bụng, bài tập với các tư thế yoga sau đây có thể làm dịu bụng của bạn ngay lập tức. Tuy nhiên, nếu bạn bị đột ngột đau bụng dữ dội hoặc đau dai dẳng nhiều ngày không đỡ, hoặc bạn có bị kèm một số dấu hiệu đặc biệt như sốt, chán ăn, nôn mửa liên tục không rõ lý do, giảm cân nhanh không rõ lý do, đau hoặc chảy máu ở bộ phận sinh dục, có máu trong phân hoặc nước tiểu, vàng da, phù nề, bụng sưng trướng, vân vân, thì dù bạn vẫn có thể tạm thời thực hành các tư thế yoga này để giảm đau trong thời gian chờ đợi, bạn nhất thiết phải nhanh chóng đến các cơ sở y tế để thăm khám và chữa trị. Bây giờ, nếu bạn sẵn sàng, mời bạn cùng thực hành với tôi. Trước hết, xin mời bạn nằm tập thở cùng tôi. 1 phút. Ta thở đều, chậm và sâu 4 pha bằng bụng dưới như thế này. Tôi biết thở đúng trong yoga là một kỹ thuật khó đối với nhiều người, nhưng bạn hãy cố gắng vì nó có vai trò vừa là gốc vừa là lõi, không thể bỏ qua nếu bạn muốn tập thành công, muốn chữa trị được bệnh tật bằng yoga. Bạn hãy thả lỏng toàn bộ cơ thể trên mặt sàn, hướng chú ý vào từng pha thở, hít, ném, thở ra và siết cơ bụng. Bạn có thể tập trong tư thế này trong bất cứ khi nào và trong bao lâu tùy thích. Ở đây, chúng ta sẽ nằm thở cùng nhau trong một khoảng thời gian tối thiểu 1 phút như vậy. Nào, bây giờ chúng ta thực hiện một tư thế quen thuộc, đơn giản, có tên gọi là tư thế xả hơi. Bạn có thể xem lại tư thế này trong video Yoga VB18. Bạn hãy làm theo tôi. Ta thực hành với chân phải trước, hai tay ôm chặt đầu gối phải như thế này. Toàn thân thả lỏng trên mặt sàn. 1 phút. Hai tay kéo từ từ đầu gối phải, ép đùi phải lên ngực. Toàn bộ đầu, lưng, thắt lưng, mông, chân trái thả lỏng tự nhiên trên mặt sàn, không được gồng lên căng cứng. Thở đều, chậm và sâu 4 pha bằng bụng dưới. Mỗi khi hít vào, bạn có thể nới lỏng hai tay trong giây lát, rồi lại tiếp tục siết chặt hai tay và kéo đầu gối mỗi lúc một sát xuống ngực nhiều hơn. Và bây giờ, chúng ta có 30 giây. Tiếp tục siết chặt đầu gối trên ngực, từ từ dẫn cao đầu, ép cằm vào đầu gối phải. Các phần còn lại của cơ thể tiếp tục thả lỏng tự nhiên trên mặt sàn. Nằm nghỉ thả lỏng tự nhiên như thế này trong giây lát. Bây giờ, ta thực hành tương tự cho chân trái. 1 phút. Trong tất cả các phần của cơ thể đang được thả lỏng thư giãn trên mặt sàn, thắt lưng là phần cong tự nhiên, khó chạm sàn nhất, nhưng lại được cần bạn chú ý như một điểm nhấn. Bạn hãy đặt ý thức của mình vào nó và cảm nhận được sự tiếp xúc của nó trên mặt sàn trong mỗi cử động kéo, ép và thở trong mỗi pha.
Nào, 30 giây, ta hãy từ từ đưa cằm ép sát vào đầu gối trái. Nằm nghỉ như vậy trong giây lát. Bây giờ chúng ta sẽ thực hành tư thế tiếp theo. Ta dang hai tay sang hai bên, dựng chân phải thẳng đứng như thế này. Tay trái bám vào khéo chân phải. Tay phải và vai phải áp trên mặt sàn và 1 phút. Tay trái từ từ kéo chân phải xuống mặt sàn bên trái. Mặt quay sang bên phải theo hướng bàn tay phải. Thở đều, chậm và sâu 4 pha bằng bụng dưới. Bạn hãy cảm nhận được sự giãn cơ rất tích cực ở khu vực trung tâm trong từng pha thở. Bạn phải tránh một sai lầm mà rất nhiều người có thể phạm phải ở đây là thực hiện động tác quá nhanh, dùng chân tạo đà lăn sang hai bên để kéo giãn vùng trung tâm nhanh và mạnh, trong khi mà các sợi cơ chưa sẵn sàng cả về phương diện vật lý cũng như sinh lý, dễ gây hậu quả là đứt, gãy hoặc tổn thương, giống như ta làm gãy một cành cây khi ta uốn nó quá mạnh, quá nhanh. Nằm nghỉ trong tư thế này trong giây lát. Nào, ta thực hành tương tự cho bên đối diện. Một phút. Bạn có biết nếu ta kéo giãn cơ vùng trung tâm bằng cách là lăng mạnh hai chân sang hai bên thì đó chính là sự giãn cơ bị động. Các cơ dù sẵn sàng hay chưa sẵn sàng cũng có thể bị kéo giãn, thậm chí bị đứt gãy cùng với các tổn thương. Đây là việc tôi rất muốn bạn hiểu được và tránh. Ngược lại, bạn đang thực hiện việc kéo giãn cơ chủ động, tức là kéo giãn cơ trong trạng thái các sợi cơ sẵn sàng và tích cực. Ở trong tư thế xoắn vặn này, các sợi cơ được kéo căng và khi đang căng rồi thì dưới sự tác động của các vận động thở 4 pha, sự nén hơi ở pha thở 2, các sợi cơ căng ấy sẽ nới rộng thêm một cách rất chủ động và tích cực các giới hạn tạm thời của chúng, từng chút. Theo thời gian luyện tập, bạn sẽ nhanh chóng mở rộng được các giới hạn này một cách an toàn và chủ động. Ngoài ra, các nội quan trong ổ bụng được nén ép, kích thích tăng cường tính tích cực và nhu nhuận, thực hiện tốt các chức năng của từng cơ quan, do đó mà đẩy lùi được các cơn đau bụng khó chịu đang hành hạ bạn. Nào, ta nằm nghỉ như thế này trong giây lát. Và hai tay ôm hai đầu gối khép vào nhau như thế này. 2 phút. Ta nhẹ nhàng lăng hai đầu gối sang hai bên, thả lỏng toàn bộ đầu và lưng trên mặt sàn.
Bạn cũng có thể thực hiện động tác này bằng cách ôm hai đầu gối với hai tay đan vào nhau như vậy. Ta nằm nghỉ như thế này trong thời gian bao lâu tùy thích. Bạn có thể kết thúc buổi tập ở đây nếu thấy đủ, hoặc cũng có thể tập lại các tư thế trên theo đúng trình tự và thời gian như trên thêm một vài lần nữa. Chúc bạn tập tốt và nhanh chóng mạnh khỏe. Tạm biệt và hẹn gặp lại.